Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh đúc gân lá dứa nha. Một món bánh quê quen thuộc được kết hợp với lá dứa và bột. Dai giòn sực sực, ngon mà đơn giản lắm. Thì cái cách này cũng là chia sẻ cái cách để cho các bạn làm ăn và làm bán luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây một chén bột gạo 150g. Còn bên này là 200g bột năng hay là bột mì tinh, hai loại này là 350. Và 700ml nước lá dứa nha, các bạn xay ra từ khoảng 100g lá dứa tươi á. Mình chia sẻ cái nước này là nước tro tàu, thì mình dùng 1 muỗng ăn canh nha, cho bánh của mình nó dai giòn sực sực. Thêm chút xíu muối. Đường thì mình dùng hai loại, 200g đường cát và đường thốt nốt. Rồi pha bột, đầu tiên thì các bạn sẽ cho một chén bột gạo 150g vô nha. Tiếp theo là 200g bột năng. Tỷ lệ như vậy là bánh của mình giòn sực sực luôn á. Với một bột là 2 nước lá dứa là 700ml á, tỷ lệ 1:2. 1 muỗng canh nước tro tàu. Còn cái cách ngày xưa thì thường sẽ làm bằng nước vôi lắng trong. Mà bây giờ thì mình thấy làm bằng nước tro tàu nó sẽ tiện hơn, bánh vẫn dai giòn sực sực. Các bạn cứ khuấy đều cho bột tan rồi để qua một bên khoảng 15 phút cho nó nghỉ. Sau 15 phút quay trở lại thì mình hãy cho hết bột vào trong cái chảo chống dính nha. Bột nó nghỉ nó nở thì nó sẽ ngon hơn. Thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn bật bếp lửa vừa thôi, mình sẽ khuấy đều. Đừng có để lửa lớn quá, bột nó dễ đóng ở dưới đáy chảo thì nó cũng nhanh ốc trâu. Mình để lửa vừa, mình khuấy đều vậy nè. Khuấy một chiều thôi. Khuấy qua một bên vậy nè. Cho nó đặt lại từ từ là phần bột nó sẽ tạo gân. Khi mà bột nó đặc, nó quyện lại thành một khối, lúc này các bạn có thể đảo. Mình xoay từ bên dưới lên trên. Đảo qua đảo lại thật là nhiều vòng để cho nó tạo gân nha. Mình lấy cái phần bột từ ở bên dưới lên trên. Rồi để yên lửa thiệt là nhỏ. Đậy nắp lại đi ha. Quay qua bên đây thì mình đi xắt cái cục đường thốt nốt này. Đường thốt nốt vô cái phần nước đường của mình nó có màu đẹp và nó thơm hơn là đường cát. Nhưng mà để tạo cái độ kết dính thì mình dùng thêm đường cát. Rồi cho một chút muối vô trong đường. Cùng với đường cát luôn, mình cho hết vô luôn nha. Thêm chút xíu nước thôi để mình nấu cho nó dễ tan, đừng có cho nhiều quá nó cũng bị lỏng cái phần đường, nó không ngon. Quay qua cái phần bánh đúc. Đậy nắp hồi nãy giờ để giúp cho bột của mình nó chín. Các bạn để lửa thiệt là nhỏ nha. Mình cũng khuấy tiếp để cho nó tạo gân và nó chín đều từ bên dưới lên trên. Đậy nắp tiếp tục. Rồi bây giờ đi nấu nước đường luôn. Các bạn để lửa vừa vừa thôi, mình nấu cho đường nó tan ra. Cái nước đường này nếu mà các bạn thích cho nó sệt hơn cũng có thể pha chút xíu nước bột năng mình rưới vô. Vẫn thơm và nó vẫn sệt nha. Đường tan thì mình nấu thêm chút xíu nữa là được rồi. Quay qua bên bánh đúc tiếp tục nè. Mình chịu khó mình hông lửa nhỏ nhỏ để cho bột nó chín kỹ. Lúc này các bạn thấy bắt đầu nó trong veo rồi nè ha. Cái phần bột nó cũng có gân rồi nè. Làm cái bánh đúc này chỉ cực cái lúc mà mình khuấy thôi. Còn đổ ra khuôn là dễ lắm, tại vì mình không có cần phải hấp nữa. Dùng cái bao tay các bạn dùng cái tay mình làm cho nó có gân, nó dễ hơn. Bột nó đã chín, mình dùng cái khuôn thoa dầu ăn vô để chống dính nha. Rồi hãy lấy bột cho ra, dàn mỏng mỏng ra để chút mình cắt cái bánh nó được mỏng. Cái miếng bánh không có quá dày, thoa dầu ăn nó sẽ không có bị dính đâu. Rồi để yên cho nó nguội đi. Khi mà khuôn bánh nó nguội rồi là bắt đầu nó sẽ dai. Bây giờ mình lấy nó ra mình cắt ha. Đây, các bạn thấy khuôn bánh nó dai nhách luôn, nó giòn sực sực luôn á. Làm kiểu này là bảo đảm ăn sực sực luôn, không hề bị mềm. Ăn ngon lắm. Nó thơm cái mùi bánh đúc nữa. Có lá dứa là cực kỳ thơm rồi. Mình cắt ra cho các bạn xem nè. Bánh này là nó giòn cho nên là phải cắt bằng kéo nó mới đứt. Còn các bạn cắt bằng dao là nó dai lắm.
khó cắt. Ở bên trong nó có gân nè ha, nó xen kẽ, bột nó chín và mình khuấy nhiều là nó sẽ có gân vậy nè, không có cần phải hấp. Bánh đúc á, mà muốn ngon, muốn có gân á, là mình chịu khó mình khuấy bột. Còn mà các bạn hấp á, thì nó cũng ngon nhưng mà mất công, phải làm qua 2 giai đoạn nữa. Dai giòn sực sực luôn. Rồi cắt miếng nhỏ nhỏ ra ăn thôi. Nếu mà các bạn làm bán thì cứ khuấy bột buổi tối đi, cái để ra khuôn. Sáng lại bắt đầu mình hãy xắt bánh nha, chứ đừng có xắt sớm quá. Xắt ra miếng nhỏ nhỏ nè, thắng nước đường, nước cốt dừa, mè rang, đậu phộng rang, vậy là đã bán được rồi. Mình sẽ cho lên một ít mè rang và đậu phộng rang lên trên nước đường. Còn cái nước cốt dừa này mình chỉ cần nấu cho nóng lên là ăn được rồi nha, không có cần phải thêm bột gì đâu. Nước cốt nhất á, nước cốt đặc thì nó mới ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh đúc gân lá dứa rồi. Một món bánh truyền thống, dai giòn sực sực, ngon mà đơn giản, không có cần phải lắng nước vôi gì hết, cũng không dùng hàng the. Chan nước đường lên nè, thơm quá chừng luôn á. Cắt cái bánh ra là đã thơm rồi, bây giờ lấy cái mình chan thêm nước đường nữa, nó còn thơm hơn nữa. Một món bánh là mình thấy đơn giản nhưng mà ăn rất là hút luôn. Ăn rồi là bị ghiền á. Ăn nó nhai vô nó giòn giòn, nước đường nó thì thơm nè. Và phải có nước cốt dừa nha, béo béo nó mới ngon. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình. Ngon lắm. Bữa nào rảnh thì các bạn cứ làm thử nha. Chỉ 2 loại bột vậy thôi mà các bạn đã làm ra món bánh ngon rồi. Làm nhiều á thì mình khuấy hơi cực, còn làm ít ít vậy nè, khuấy nhanh lắm. Đậy nắp chút xíu là nó chín nha. Chấm vô nước đường nữa, ngọt ngọt, thơm thơm, ăn giòn giòn. Nước cốt dừa luôn, mình chấm 2 thứ luôn, nó béo ngậy, cực kỳ ngon nha. Bánh đúc thì mình thấy cũng dễ ăn, giòn giòn, ngon hơn bánh da lợn. Lâu lâu mà các bạn làm mình ăn ăn hoài luôn. Lâu lâu mình làm vậy nè, ăn được nhiều, còn nếu mà đi mua thì mua được có một lần chút chút à. Người ta làm cực công cho nên là bán cũng đâu có rẻ. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi, ủng hộ kênh nhé. Vui lòng đăng ký ủng hộ mình và bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh của mình cái chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh với nha. Bây giờ thì cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.